Vậy là quá ok rồi. Thấy con nên việc thất gia mà lòng già cũng nghe mừng vui đôi chút. Nhưng nghĩ tới phận làm dâu quá nhọc, mẹ vừa thương vừa lo sợ trong lòng. Không biết rồi con có làm đẹp ở già bên chồng. Mười mấy năm mẹ cứ mang quản dưỡng, chưa một lần con đền tả nghĩa ơn. Mai mốt đây con về làm dâu thiên hạ, là cả cuộc đời con gửi chọn cho người ta. Bỏ mẹ cô đơn khi bóng mẹ xế tuổi già, ai hầu mà chăm lo từng ba cơm chén nước. Hay quá đúng rồi, con nghe mà con không có lấy chồng luôn. Nuôi hay con quá. Khôn lớn mẹ đâu mong gì, con nuôi lại mẹ, mẹ chỉ mong sao chuyện nợ duyên của con suôn sẻ, chọn đạo dấu con dẹn phần giới. Bây nhiêu thôi là mẹ đủ vui mừng. Từ trước tới nay người ta thường nói, nhất nam biết hữu còn thập nữ biết vô. Con nào cũng là con, mang trong da ẩm trên tay thì làm sao không thương cho được. Con của mẹ nay là con người khác, biết có được cưng chiều hay cả cái khổ lòng à đông. Như hai giọt nước đây, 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 đây.